Đi chung với anh. Anh định ở đây thật đó hả? Sao? Không lẽ anh không sợ giới thiệu với đây hay sao? Tôi mới vừa bị đụng môi rồi. Vậy còn ai rảnh đâu đi nghi ngờ tôi chứ? Nói cũng đúng. Vậy thì chúc anh ngủ ngon. Nhỏ này uống rượu say chết cái thằng này.